Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 3, nhân lúc bạo loạn, Tần Vũ đã liền đóng giả làm người của tiên giới và truyền tống trận đi tới Lam Hỏa Tinh. Sau đó, khi đã tới được nơi mình cần, Tần Vũ cũng liền tách ra khỏi đám người kia và thay đổi dung mạo của mình để tránh sự dò xét của bọn chúng. Tiếp theo, chọn cho mình một chỗ dừng chân. Nhân tiện, Tần Vũ cũng dò hỏi một ít tin tức liên quan đến cuộc giao dịch của Vũ Hoàng cùng với Huyết Ma Đế. Theo thời gian trôi qua, tại một tòa tiểu lâu, Tần Vũ cũng liền bắt gặp hai tên tay sai của Vũ Hoàng và Huyết Ma Đế đang cùng nhau trao đổi về cuộc giao dịch sắp diễn ra. Và sau khi nghe được cuộc hội thoại của hai người kia, rốt cuộc Tần Vũ cũng nắm bắt được một chút tình hình, bởi vậy anh ấy cũng nhanh chóng rời đi. Thời gian trôi qua, cuối cùng ngày giao dịch cũng tới, nơi đây trở nên rất náo nhiệt, rất đông người đến để xem cuộc trao đổi này. Ở phía xa xa, trước mắt họ chính là tòa tiểu lâu sẽ diễn ra cuộc giao dịch này, bởi vậy bên ngoài của nó được bao phủ một tầng phòng ngự cực kỳ kiên cố. Và rồi, những món đồ giao dịch cũng được mang tới. Tuy nhiên, ngay khi những món đồ kia xuất hiện, một loạt cao thủ tới từ những kẻ đối địch với Vũ Hoàng và Huyết Ma Đế cũng tới. Sau đó, một cuộc chiến lớn cũng liền xảy ra, và rất nhanh đã có người phải bỏ mạng. Hiển nhiên, cuộc chiến giữa những cao thủ là rất kinh người. Còn Tần Vũ, lúc này, ở bên ngoài, anh ấy vẫn cẩn thận quan sát chờ thời cơ thích hợp để phá đám kế hoạch của Vũ Hoàng. Và rốt cuộc, sau một thời gian chờ đợi, thời khắc gia nhập chiến trường của anh ấy cũng tới. Lúc này đây, ở trên không trung, từ trên người một tên thuộc phe Vũ Hoàng đang liên tục xúc lực. Sau đó, một kiếm chém ra, hắn ta liền đánh thẳng về phía đối thủ của mình. Và trong khoảnh khắc đó, tưởng chừng như người kia đã bỏ mạng, thì đột nhiên thân thể Tần Vũ khẽ động. Sau đó, anh ấy liền triệu hồi ra kiếm tiên khôi lỗi chắn trước người tên kia và chặn lại đòn công kích từ địch nhân. Nhờ vậy, hắn ta cũng chạy thoát được. Thế nhưng, sau một đòn mạnh mẽ kia, nó liền chấn bay thân thể Tần Vũ ra xa. Không những thế, thân thể của kiếm tiên khôi lỗi còn bị ảnh hưởng không nhẹ. Còn ở phía bên kia, tên kia sau khi cảm nhận được có người đỡ một đòn của mình, tên kiếm tên kia cũng ngay lập tức báo động và liền liên thủ cùng một tên của ma giới tấn công Tần Vũ. Bởi vậy sau đó, một cuộc chiến lớn giữa Tần Vũ cùng với đám người kia cũng liền diễn ra. Ở giữa không trung, Tần Vũ khẽ vung kiếm, nương theo đó, những đạo kiếm khí liền lao thẳng về phía kẻ địch. Còn ở phía bên kia, đối thủ của Tần Vũ cũng rất nhanh né tránh toàn bộ công kích. Thế nhưng, ngay khi Tần Vũ công kích người của ma giới, thì một tên của tiên giới đã lại lần nữa phát động công kích về phía anh ấy, khiến Tần Vũ liền bị chấn bay ngược lại phía sau. Lúc này đây, Tần Vũ đã chọc giận đám người kia, bởi vậy, từ trên người tên thủ ma giới, trong mắt hắn giờ đây đã đỏ lên, nương theo đó, màu đỏ sậm của máu cũng liền bao trùm nơi đây. Cuối cùng, công kích bộc phát, hắn ta liền đánh thẳng về phía Tần Vũ. Còn Tần Vũ, anh ấy rất nhanh đã phải dùng ra một lớp phòng ngự để chặn lại công kích tới từ tên kia. Tuy vậy, công kích tới từ tên kia lại quá mạnh, rất nhanh nó đã chấn bay Tần Vũ ngược lại, và nhân cơ hội đó, anh ấy cũng liền phóng người chạy thoát khỏi sự truy đuổi của hai tên kia. Còn đám người kia, bọn hắn không có từ bỏ. Lần này, Vũ Hoàng và Huyết Ma Đế cùng nhau giăng bẫy, hòng lấy mạng thế lực tứ phương, vậy mà bị Tần Vũ phá hỏng, bọn chúng nào có thể bỏ qua cơ chứ? Bởi vậy rất nhanh, bọn chúng cũng dùng toàn lực đuổi theo Tần Vũ. Và rốt cuộc, sau một hồi truy đuổi, Tần Vũ cũng không thể chạy thoát được, bởi vậy anh ấy đã phải ở lại để chiến đấu. Lúc này đây, từ trên người tên huyết ma kia, thân thể hắn tựa như một quả cầu máu, nơi đây liền biến hóa thành một màu đỏ sậm. Sau đó, hắn ta gầm lên, nương theo đó, hư ảnh một con dao long khổng lồ cũng liền há miệng, phóng thẳng về phía Tần Vũ mà đớp. Tuy nhiên, trước một đòn đó, Tần Vũ rất nhanh cũng đã triệu hồi ra kiếm tiên một lần nữa và nhanh chóng phá giải đi một đòn kinh người đó. Mặc dù vậy, tên kia vẫn chưa dừng lại. Lần này, hắn ta còn gầm lên mạnh mẽ hơn, khiến toàn bộ nơi này đều biến thành màu đỏ sậm. Cuối cùng, ngón tay khẽ động, nương theo đó, một luồng ánh sáng màu đỏ liền xuất hiện và bắn xuyên qua lớp giáp bao quanh người Tần Vũ, khiến anh ấy bị bắn ngược lại phía sau, thân thể cũng bị trọng thương không hề nhẹ. Đến đây thì hết tập 4/5 tinh thần biến. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.